và chúng ta đã cùng đến với những phần quà ngay sau đây trên sân khấu. Vì vậy ngay bây giờ một lần nữa xin được gửi lời chào và xin được gửi lời mời đến tất cả những lady và những chiller. Xin mời tất cả mọi người cùng đến gần hơn với sân khấu để sẵn sàng những quà chúng tôi hôm nay. Sân khấu đã sẵn sàng những món quà chính rồi ạ. Xin mời. Những lady, những chiller ngày hôm nay đến với Bắc Kinh Show, các bạn sẽ được chiêu đãi rất nhiều những món quà đặc biệt của chúng ta trong ngày hôm nay. Chúng ta hãy cùng astronaut về và not về. Vì vậy xin mời tất cả những trai xinh gái đẹp, những lady, những chiller sẽ cùng nhanh chân nhận ngay về cho mình một thẻ cư dân chỉ với một lần trong bộ bất kỳ để tận hưởng trọn vẹn cuộc chiêu cho buổi tối ngày hôm nay nhé. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the Bắc Kinh đang cần sự xuất hiện của rất nhiều những trang sinh gái đẹp. Ta có mặt
lại đại lộ Lê Lợi của chúng ta trong buổi tối ngày hôm nay. Đây là một tối cuối tuần sẵn sàng tràn đầy năng lượng và không biết là mọi người đã sẵn sàng để vui, để cùng chill cùng với Frompo trong buổi tối ngày hôm nay với Sông Hồng và Bắc Kinh chị ạ. Còn những nghệ sĩ bây giờ đã sẵn sàng rồi và một lần nữa tôi muốn thấy không khí của chúng ta nóng hơn bao giờ hết ngay tại khu vực sân khấu chính. Xin mời tất cả quý vị khách quý chúng ta cùng di chuyển gần nhất với sân khấu chính để có thể dễ dàng theo dõi phần trình diễn và có thể nhìn ngắm những ngôi sao, những nghệ sĩ trong buổi tối hôm nay một cách gần nhất và trực tiếp nhất để sẵn sàng chiêu cùng với họ nào. Xin mời. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.